Hello and welcome to another correction of writing video by Johnny. So in this video, this is part of the class IELTS 37. So we actually have 4 students in this class at this stage, but Mr. Huang is not with us now because he got COVID. So hopefully he'll be fine after some time. And we have 3 students left. Miss Nhung, Miss Tien, and Mr. Young. So we are working on Cambridge 11 Test 1, Writing Test 1. 3 trên 4 bạn trong lớp này, ok. Bạn kia thì bị dính Covid rồi. Anyway, chúng ta làm cái... bây giờ chúng ta sẽ sửa bài Writing với các bạn. Và đây là bài Writing Test 1 Academic Test 1 và của cuốn Cam 11. So basically, I have made a video explaining how to do this particular test 1. So it's in the Cambridge 11 writing series of videos. So if you haven't watched that, go watch that. Go find it and watch that now. Okay, this video is only to correct their writing. You can learn a lot from their mistakes as well. Bạn nào mà chưa coi cái video hướng dẫn cách làm cái bài này á, thì kiếm cái chuỗi video Cambridge 11 mà writing á, xong rồi coi nó. Sau đó hãy coi lại cái video này. Video này chỉ nhằm để sửa lỗi sai về writing của các bạn học trò của mình thôi. Nhưng mà các bạn hoàn toàn có học được rất nhiều thứ từ những lỗi sai của những bạn khác. Okay, let's do now. The chart below shows the percentage of water used for different purposes in 6 areas of the world. Những cái biểu đồ bên dưới, cái chart, cái biểu đồ bên dưới nó chỉ được cái tỷ lệ phần trăm của nước mà được sử dụng cho nhiều mục đích khác nhau ở 6 khu vực trên thế giới. And task 1 always asks you the same thing. Summarize information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. Task 1 lúc nào cũng sẽ hỏi một điều tương tự. Đó là tóm lại những thông tin này bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những cái ý chính và so sánh như thế nào có liên quan. So let's look at this one now. Percentage of water used for different purposes in 6 areas of the world. You can see the percentage is not very clear, sorry about that. Cái hình không được rõ lắm, không sao đâu. Industrial use, this one. Domestic use, this one. And agricultural use is this one. Đó, sử dụng cho công nghiệp, nông nghiệp và cho hộ gia đình. Và 6 vùng trên thế giới các bạn. Alright, so I assume that you know what you're talking about. Coi như là mấy bạn viết nó đúng nha. Đúng là cái nội dung so sánh nha. The chart illustrate. No, this is only one chart, I think. Because here they say the chart, only one chart, so you should say the chart here as well, you know. However, here you are mentioning pie chart. So there are 6 pie chart here, so it's good to include S here. Vì bạn thêm chữ pie vào đây, nó nêu rõ là biểu đồ gì, biểu đồ bánh. Cho nên là có 6 biểu đồ bánh như thế này, cho nên là vẫn số nhiều được và illustrate không có S. Percentage of water used. Chart of water usage. Okay. Different region. Areas, region. Okay. Around the world. Okay. Notably, đáng nói rằng. Okay. Very good. Notably. Đây là một cái chỗ thể hiện phong cách này. This is where he shows some kind of style. You know. Notably. Đáng chú ý rằng. Sao bên dương nó tiếng ồn background như gì? Why is the background noise at your place? Okay, I forgot to turn on crispy here. Okay, never mind, don't worry about it. Just turn on your microphone, it's fine. Notably, Europe consumed the greatest quantity of water for industrial purposes. Lượng nước lớn nhất cho cái những mục đích công nghiệp. Okay, sure. Closely followed by North America.
được theo sau sát bởi Bắc Mỹ. Very good. Closely followed by. Very good. You are learning very well. Học tốt đấy. Closely followed by North America. Được theo sau sát bởi Bắc Mỹ. Okay. True, because 53, 48. Okay. The other four regions use significantly less water for that purpose. You don't have to mention industrial purpose again, you know, because in the previous sentence you have this one already. Câu trước nó có cái này rồi, cho nên chỗ này mình có thể thay thế nó bằng một cái từ khác. Significantly less water for them. For them, or significantly less water for those. Those refer to something that it has been said before and in plural form. That is industrial purposes. Cái chữ those thì nó thay thế cái gì mà được nói đến phía trước mà là số nhiều. Trong trường hợp này nó chính là industrial purposes. Những 4 cái vùng khác sử dụng ít nước hơn đáng kể cho những cái đó, tức là industrial purposes. But use water predominantly for agriculture. You use the same verb use here, you see. Cùng một câu dùng chung cái từ use như thế này không nên nha. You should not do this one. Same sentence, use the same verb. Use significantly less water for those, but they, you can use they to refer to the other four region, you know. Cái chữ they này có thể dùng để mà tham chiếu nhắc lại 4 cái vùng ở trong câu này. But they utilize. Utilize is like same as use, you know. Cái động từ utilize bằng cái use thôi, utilize. It's similar. They utilize water predominantly for agriculture. Họ sử dụng nước một cách predominantly means like it's the biggest proportion, it's the biggest proportion, it's the biggest one. Một cách mà áp đảo luôn, sử dụng nước một cách áp đảo luôn dành cho nông nghiệp. Tức là cái lượng và dành cho nông nghiệp nó nhiều nhất. Okay, good. You are showing some sense of style now, you very good. Đang show ra một số cái phong cách này, phong cách viết rất tốt. Nhưng mà em vẫn phạm phải một số cái lỗi không đáng có của những cái ban dưới, cho nên nó không lên được 7 chấm là như vậy đó. But you still have mistakes with like referring to nouns or verb use or sometimes grammar mistakes. So that's why you're still 6.5. You're not really A7 yet, you know. It's very difficult to get to band 7 from 6.5. Từ cái 6.5 lên 7 rất là lâu và rất là khó lên nha. Both North America and Europe. There's less water for use in agriculture. In 3 of those regions. I don't think you have to repeat the word those, the word region here. Mình không cần lặp lại chữ region ở đây đâu. In contrast, in 3 of those. Để làm rõ hơn thì those nào? Those không lẽ là mình North America or Europe? Hay là cái này? Mình nhắc tới cái gì? Để rõ hơn thì là phải là those four. Thì mình sẽ rõ ràng four ở đây chính là cái four region này. So to make it clear, what are those referred to? Can it refer to North America and Europe? Or it refer to the other four regions? So to make it clear, I put those four. So you know that it referred to the other four regions. You know? Nó phải rõ ràng như thế. It has to be clear that way, you know? It has to be extra clear.
Crystal clear like that. Now, so we write Southeast Asia this way, okay? Chúng ta viết nó liền với nhau như thế này. Southeast Asia and Central Asia, okay? Remember, we write it this way. Water is used for. Remember, water cannot use itself, so it must be used. Phải là bị động nha. Nước nó không thể nào tự sử dụng nó được, mà nó phải được sử dụng. It must be in passive form, you know. Water is used. What's wrong with this one? Okay, because this one is a main verb. So this one, the whole thing should be in a relative clause. Tại vì cái chỗ này consume nó là động từ chính nè. Cho nên cái đống này, chủ ngữ này, cái chỗ này nó nên là một phần của cái mệnh đề quan hệ. So water use. So this one is like, okay, main verb is consume. This one is a subject. So this part should be part of a relative clause. So the water used for, or the water which is used for. Chỗ này có thể là which is used for cũng được. Agriculture accounts for more than 80% of the total water consumed in each region. Okay. Okay, you are showing a contrast between the two. Very good. Em show ra một cái sự đối nghịch giữa hai cái vùng đó. Đối nghịch giữa 6 vùng. Okay, very good. Africa Southeast have considerably similar water consumption profiles. Cái câu này nó giống như cho một cái ý khác hẳn. Nó giống như một cái ý phụ thêm, một cái ý bổ trợ, một cái luận điểm mới vậy đó. This one is like a new point you're trying to make. So have some kind of linking word, linking device before that. Thiếu từ nối đằng trước đi. In addition, for example, thêm vào đó. Africa, Southeast Asia. Ok, cái chỗ này là sai đấy nè. Southeast Asia nhớ là phải viết chung nhau như vậy nha. You have to combine it like a Southeast Asia this way. And Central Asia have considerably similar water consumption profiles. Ba cái vùng này nó có những cái profile là những cái giống như là dịch chữ profile tiếng Việt sao chứ? Có những cái hồ sơ về tiêu thụ nước giống nhau, thông số về tiêu thụ nước giống nhau. Okay. So consumption profiles mean like consumption data. They have similar water consumption data because here you can see they look very similar. These three regions. Nhìn ba hình thấy nó giống nhau, tức là nó có cái sự mà tiêu thụ nước, cái thông số về tiêu thụ nước giống nhau. Considerably similar. Similar water consumption profile. Okay. Interestingly, một cách đáng ngạc nhiên. Sorry. Interestingly, một cách thú vị thay. South America, while predominantly using water for agriculture, trong khi phần đông là sử dụng nước cho nông nghiệp, actually consumes more water for domestic purpose than. Đây là một cái điểm thú vị đấy. This is an interesting point. While predominantly use water. Trong khi Nam Mỹ thì là nó làm sao?
nó sử dụng phần đông nước cho nông nghiệp, nhưng mà nó thực sự lại tiêu thụ nhiều nước hơn cho cái mục đích mà trong nhà so với cả North America với Europe luôn. Khá thú vị, chỗ này khá thú vị. Very good. So sánh này khá hay đấy. It's a really good comparison. Okay. The data provided clearly illustrates. Ủa, cái khúc này là cái khúc nhìn chung đó nè, isn't it? Yeah. Wait, this one is your overall part. Cái phần này là cái phần nhìn chung nè. Yeah. Nhưng mà tại sao phần này nó có vẻ giống như nhìn chung nữa nhỉ? Đó là phần chép bài. No, you don't need a conclusion for task 1, remember? Oh. Nhớ không, task 1 không cần viết kết bài nha. Nhưng mà nó cũng không sai. It's not wrong either if you do this. Cái thông tin được cung cấp nó rõ ràng, nó thể hiện ra được sự khác biệt giữa những nền kinh tế mà công nghiệp rất nặng, những ngành kinh tế mà công nghiệp mà nặng này luôn á, của Bắc Mỹ và châu Âu, và những nền kinh tế không được công nghiệp khác. Are you sure they are non-industrialized? Of course they are industrialized, but not as much. So saying non-industrialized is not fair for them, you know, it's not true. Thực sự là mấy nước còn lại, mấy nền kinh tế còn lại nó cũng có công nghiệp đấy, nhưng không bằng thôi, chứ không phải là không có, you know. Cho nên nói như vậy là nó hơi bị không bằng với họ, nó cũng không đúng nữa. And saying less industrialized, it's better. Và những nền kinh tế ít được công nghiệp hóa hơn, and less industrialized economy. In terms of what consumption. Okay, thực sự cái phần này không cần thiết nha. This part is not necessary. Okay, so if I exclude that part out, you have 135. However, I think this part maybe you should try to rewrite this one somehow. Try to make it like 160 or 170 words, okay? Try to have one more comparison. Ráng có thêm một cái sự so sánh nào đó khác chẳng hạn. What can I do? You can combine, like for example, 7% here, 7% there. It's almost the same as Europe. You can just say compare like, okay, Southeast Asia and Central Asia, each of them only use half of the amount that Europe use for domestic use. Có thể so sánh là ví dụ như là hai cái vùng Southeast Asia và Central Asia này, mỗi thứ trong chúng, mỗi một chúng, each of them, thì là sử dụng chỉ bằng một nửa cái con số mà Europe dành cho domestic use chẳng hạn. Một cái sự so sánh như vậy, gấp 2 lần, bằng nửa gì đó. Or you can say Africa uses only like half of what South America uses for domestic use, for example. Có thể nói là châu Phi nó xài có khoảng một nửa cái dành cho domestic use so với lại cái South America thôi, chẳng hạn. Đó là so sánh hai bên chẳng hạn, thêm một cái như vậy. Or maybe see what else then. If you can see something like that, it's better to do that instead of having like a random
conclusion like this, you know. Okay. Because you do not need conclusion for task 1, remember. Nhớ không? Task 1 không cần conclusion, nó thêm vô nó không có tác dụng gì đó. Yeah, I know. Okay. Ok, Miss Tiến. Có cho vào thêm, có được thêm điểm không thầy? Không thêm điểm. If you have conclusion, it does not increase your score. But then it can make your essay sounds a bit less coherent. Nó có thể làm cho cái bài essay của mình nó nghe nó không có kết dính, nó không có mạch lạc luôn á. Hoặc là nó làm cho cái bài essay mình nó vớ vẩn, nó loãng loãng. It can make your essay sounds more diluted. It's not concentrated on any point or whatever. Have to be careful, you know. Now, Miss Tiến, your turn. Graph below depicts a portion of water utilized for. Okay. Vẫn cảm thấy hình như Tiến chưa đủ chữ sao? Oh, 156. Okay. 156 rồi, okay. I have 4 IELTS classes today. Oh. Này 4 lớp IELTS. It's gonna be so dead. Okay. 5, 2. Six distinct parts of globe. 6 cái phần khác biệt rõ ràng trên địa cầu. 6 distinct parts of globe. Okay, good. Overall nhìn chung là all locations use the least amount of water for domestic use. Tất cả các vị trí này sử dụng cái lượng nước cho trong nhà là ít nhất. It's true. Okay. Wait. No, not true. Because here, South America uses more for domestic than industry. Cái điều này không đúng nha. Cái điều em vừa nói là tất cả các vị trí sử dụng cái lượng nước ít nhất cho domestic use là không đúng. Tại vì sao? Có một số chỗ cái câu công nghiệp thì nó vẫn nhỏ hơn là cái domestic use này. Đâu có đúng đâu, cho nên câu đó không có đúng. See, a lot of places, 10, 19, you see, industrial use is still more than domestic use. So this sentence is not true. Cẩn thận, câu này không đúng nè. So how can we change this one? Thì mình sửa câu này làm sao nào tiếp? Try to... Okay, open your microphone please. Bật mic lên các bạn. Okay, Miss Tiến, how can you change this one then? The location used. Say again? Almost. The what? Almost. Can't hear you. I can't hear you well. Không nghe được rõ Tiến ơi. Try again. The location in almost. You want to change this one into almost? No, wrong. Most of the location, not almost of the location. Sai rồi nha. Ok, nó phải là most of the location chứ không phải là almost of the location nhé. Không có chuyện almost of the location nha các bạn. Không, chỉ có 3 chỗ là cái domestic use nó nhỏ nhất thôi, trên tổng có 6 cái, không thể nào là most được. There are only 3 places where domestic use is the smallest. It's this one, North America, Europe, and then Southeast Asia. So this part is wrong. Cái câu này là sai nha.
Có thể nói một câu như thế này. Cái domestic use á, nó không bao giờ nó vượt quá 20%, đúng không? Vậy. You can see that domestic use is never exceed about 20%. So you can say that domestic use is always takes up only a tiny or a small proportion in the whole pie chart. Này, tất cả các vị trí sử dụng ít hơn 1/5, tức là 20% đó, trong cái lượng nước dành cho domestic use. All the location use less than a fifth, I mean 20%, in the amount of water for domestic use. So I think it's better to say in the total amount of water. Có phần hết mình ghi là trong tổng số lượng nước đi. Okay. Agriculture is the most common use of water in most places. You need a linking word, linking device here, because this one is the second idea in your overall part. Nên là cái phần này, cái này là cái ý tưởng thứ hai trong cái phần nhìn chung, cho nên mình kết nối lại bằng cách mà mình dùng cái chữ mà liên kết là cũng như thế thì sao. You need linking devices to link ideas together, remember that? Nhớ để liên kết các ý tưởng cùng nhau mình phải có từ nối nha các bạn. Firstly, North America and Europe use over half of their water for industrial purposes. Okay, which is 5 to 10 times more than the other 4 areas. Exactly. Okay, so these two, North America and Europe, they use over half of their water. Wait, it's not over half. Only Europe is more than half, but North America is less than half. North America đã đâu đến một nửa đâu, mà lại hơn một nửa. Nói vậy là sai rồi, Tiến coi sai hết tùm lum hết á. Coi biểu đồ cẩn thận nha. You need to look at graphs carefully, read the numbers carefully. Use nearly or roughly half of their water. Sử dụng gần xấp xỉ một nửa chứ không phải là hơn một nửa nha. Tại cái này có 48%, làm sao mà hơn một nửa được. This is only 47.8%, it's not over half. So let's say use roughly half of their water for industrial purposes. Which is 5 to 10 times more than the other 4 areas. Okay, industrial purposes, okay.
4 to 10 times, huh? Wait, 5 to 10 times. 10. 10 times, are you sure? Okay, nearly 10 times. Okay, for this one and this one. Giữa cái Central Asia và cái North America là cái chỗ industrial này nó gần 10 lần cách nhau nè. So this one is like 5, this one 48, it's nearly 10 times, okay. Okay, this one 10, this one 48, so nearly 5 times, okay. Remember, you need words that shows that you are more careful and that it is not exactly the number. So, which is nearly 5 to 10 times. It's not exactly 5 to 10 times, okay? Nó đâu có chắc chắn là đúng chính xác con số là 5 đến 10 lần đâu. Mà nó chỉ gần con số đó thôi. Which is nearly 5 to 10 times. Mấy bạn cần những cái từ nó thể hiện cái sự mà nó không quá rõ ràng như nào, không quá là chính xác, nó không quá là gọi là khẳng định như nào. Which is nearly 5 to 10 times more than the other 4 areas. Okay, in addition, whereas is while, okay. Trong khi is consumed for domestic purposes in Central Asia and Southeast Asia. The largest use is nearly 3 times. South America. Em nói về cái chuyện sử dụng lớn nhất nó nằm ở South America, okay. South America, okay. No. 7 and 19. Remember, 7 times 3 is 21. It's more than 19. So this one is not more than 3 times. It's less than 3 times. Trời ơi, toán em... ai dạy em toán gì trời đất ơi? Who taught you math? Really? Cái con số này 7 và 19, 7 nhân 3 bằng 21 nha các bạn. Cho nên cái sự 19 này không thể nào là gần như hơn 3 lần được, mà nó phải nói là nó hơi kém hơn 3 lần chút xíu. It's a bit less than 3 times actually. Nhầm. Oh my god. Trời ơi, Tiến ơi, độ chính xác của em có vấn đề. Your accuracy need work. You need to work on your accuracy. Cái độ chính xác nó quan trọng lắm nha các bạn. Mấy bạn không chính xác thì tôi không giao việc cho mấy bạn nhiều đâu. No, it's nearly 3 times more. It's nearly 3 times more. It's nearly 3 times more in South America and then up to 19% and here. Nó kết thúc ở đây rồi. Cái sự sử dụng lớn nhất thì gần hơn 3 lần. Gần hơn 3 lần thôi. It's nearly 3 times more in South America. And then you provide a number up to 19%. Và sau đó em cho một con số là gần lên đến 19%. Sự sử dụng lớn nhất thì gần hơn 3 lần ở South America. Gần thôi. It's nearly 3 times more. Gần hơn 3 lần thôi ở Nam Mỹ. Xong rồi em cung cấp con số cụ thể. Okay. Secondly, agriculture. Okay, you do not need to capitalize this one. Không cần viết hoa ở đây. Okay, 80, 81, okay.
Consume more than 80% of water in Central Asia. Ok, đúng, cái câu này đúng rồi nè. This one is correct. They respectively. Tự nhiên dùng respectively kiểu này là sai rồi. Wrong usage of respectively. Nó phải nằm ở cuối này nha. Phẩy respectively nằm ở cuối. It should be at the end like this, you know. Comma and then respectively. Period. Phẩy respectively chấm. Như thế này. Or if you want to use respective as an adjective, you can put it here before the numbers. Nếu các bạn dùng dạng tính từ nó respective thì mình phải đặt ở đây. Chẳng hạn. Nhưng mà nếu respectively phải nằm ở cuối nha. Respectively. I'm trying to say that if you use the adjective form respective, it should be before those numbers. If you use the adverb form respectively, you put a comma and then respectively at the very end. At the very end. Followed by what? Tại sao một câu nó lại không có chủ ngữ vị ngữ như thế này? Why a sentence like this? It's not even a sentence, it's not even a clause. Okay, so I combine these two. Okay, mình kết hợp hai câu này lại với nhau đi. Followed by South America with 71%. Thứ hai là nông nghiệp tiêu tốn hơn 80% nước ở Central Asia, Africa và Southeast Asia. Xong rồi nêu ba con số ra một cách tương xứng, phải theo sau bởi Nam Mỹ với 71%. Followed by South America with 71%. And then North America and Europe with only what? Tại sao em lại chấm em chia cắt nhiều như thế này trong khi những cái ý này nó lại liên quan đến nhau chặt chẽ. Those ideas are linked together, are related to each other. Why do you just end the sentence with a lot of period? Phải là dấu phẩy, đúng? It needs to be a comma, you know? Comma. North, okay. Tại vì trong một câu mình dùng respectively rồi thì là phần này nếu em muốn nêu ra hai hạng mục và hai con số nữa, mình sẽ dùng một cái dạng khác, đó là dạng tính từ nó. Because in the same sentence you do not use respectively twice. So try to use the adjective form of that. With all why don't you just group the three here together? Mình nhóm ba cái này lại cùng nhau cho rồi đi. Tại sao lại tách nó ra này? Okay, fine. I think I should split the sentence like this. This is in 10. This is in 10. Followed by. Điều này sau đó thì lại được theo sau bởi cái gì? Okay, we use the word followed by already. Mình dùng chữ follow by này rồi nha. Cho nên mình làm cách nào để nói chuyện thật sự mà theo sau, theo đuôi.
We use this followed by already, so how can we show that those ideas are linked together? This in turn continued by, được tiếp tục, được tiếp diễn bởi. This in turn continued by, I think continued by is fine. Điều này sau đó được tiếp diễn bởi gì? North American Europe with only 39, 32% are respective. Okay, this is the adjective form of respectively. Đây là dạng tính từ của respectively, mình sẽ đặt đằng trước một cái danh từ nào đó, trong trường hợp này là những con số này. So basically it's an adjective, so it should be put before the numbers, which are the nouns, you know. Okay, with only a respective, 39 and 32%. Tại sao cái chỗ này mình lại tách nó thành một câu khác? Why do I split it into a new sentence here? Because I feel like the sentence is too long already. If we continue with a comma, then the sentence would be overly lengthy, would be too long, lengthy. So that is not good. So that's why I split it into two sentences. Tại sao thầy không có viết kéo dài luôn mà lại chấm ở đây? Tại vì cái câu nó quá dài rồi, nó sẽ đụng cái lỗi là dài lê thê, sẽ bị trừ điểm. Cho nên chỗ này tách ra, xong rồi chấm. Điều này sau đó thì được theo sau bởi cái gì đó. This is in turn continued by something else. North American Europe with only a respective. Which are less than half the size of the biggest consuming region. Mà hai con số này thì sao? Nó ít hơn một nửa cái kích cỡ của cái vùng mà tiêu thụ nhiều nhất ha. Which are less than half the size of the. No, when you mention the size of the region, does it mean the area of the region? Khi mình nêu ra là kích cỡ của khu vực đó thì mình nói về diện tích khu vực đó à. Người ta sẽ hiểu như vậy đó. People will understand that the size of the region means like the area, how many meters square, how many kilometers square kilometer or square meter. See? Misconception, misunderstanding here. Cách viết của Tiến là người ta hiểu lầm rất nhiều luôn á. You're making people confuse a lot, Miss Tiến. Which are less than half of the biggest consuming region. Mà ít hơn một nửa của cái khu vực mà tiêu thụ nhiều nhất là được rồi. Không cần phải là ít hơn một nửa của cái kích cỡ của khu vực đó. Người ta sẽ hiểu lầm ngay là diện tích. Chết chưa? Dư chữ nhiều khi cũng chết, phải không nào? Dư chữ nhưng không chính xác, nó cũng chết. When you have more than enough words, but then it leads people to understand it differently, you got it wrong. Which are less than half of the biggest consuming region. But anyway, let's see how much this one is. 167. 167. Okay, now Miss Nhung, I know you have been waiting for this. Wait, why would you use past tense in here? Tại sao mình dùng quá khứ ở đây? Nó làm gì có 5 mốc thời gian đâu mà quá khứ. Do not use past tense here because there's not even a time mentioned, you know? So use present tense only. Okay, moment. Just a moment. I need you to read this one first, okay? Just read this one first, please.
Okay, let's see now. Indicate the proportion of water consumed for various reasons. Những lý do khác nhau hả? In 6 regions around the world. Reasons and regions. Interesting. Interesting word choice. Sự lựa chọn từ ngữ khá là thú vị đấy. Overall, at first glance, nhìn liếc qua lần đầu tiên, it can be seen that, có thể nhìn thấy rằng, in terms of agriculture use, you don't need to capitalize this, không cần phải viết hoa này. Central Asia is the greatest. What? Central Asia. Wait, nó không phải là the biggest in domestic use. This is only the biggest in agriculture use, 88%, but it's not the greatest in domestic use, okay? And the highest. Wow, là cái khác này. Cái câu đó là khác. Cái khúc này nó thuộc vào khúc này phải không? This part belongs to this one, okay? It doesn't belong to Central Asia, I see. Then why don't you just end the sentence here? Sao không kết thúc cái câu này ở đây đi cho nó đỡ hiểu lầm. Just end the sentence here so it will avoid confusion. Because this part belongs to this. Đó, thấy chưa? Chấm phẩy trong câu rất quan trọng nha. Người ta sẽ hiểu sai ngay lập tức khi em chấm phẩy sai. Remember, punctuation, commas and periods, semicolons. Dấu chấm phẩy là dấu semicolon. Nó cũng quan trọng lắm luôn á. Semicolon is this one. This one is semicolon. Those things are called punctuation. Mấy cái đó nó gọi là punctuation. Nó gọi là cú pháp á. Trong câu chấm phẩy, cú pháp trong câu. Nó rất quan trọng nha. It's very important. Without a proper punctuation, people will not understand what you're trying to say, or they might misunderstand what you're trying to say. What do you mean wild South America? Which is... I just don't understand this one. Không hiểu câu này là sao luôn á Nhung. I don't understand this one. Phải viết đúng trước, cứ viết hay nha mọi người. Phải viết đúng rồi phải viết hay được nha. Em nói về ba cái cao nhất là cái agriculture use là Central Asia là cao nhất, còn domestic use thì South America là cao nhất, còn cái industrial use là Europe. So you mean South America has the biggest domestic use and Europe has the biggest, largest industrial use, I see. The highest in the meanwhile, trong khi đó đi. Thêm một cái từ nối đây. Meanwhile, you need a linking word here to make it sound like you are trying to compare things, you know. Thêm từ nối đi, giống như là mình đang so sánh thứ này thứ kia. The highest in domestic use is South America. In relation to the top of industrial use is Europe. Okay, I see now. Central Asia has the deepest rate of water. What do you mean deepest rate? Tỷ trọng sâu nhất hả? We don't say deepest rate, we say the highest rate, or we say
The highest, the biggest, oh no, the highest rate only. Không có nói là tỷ lệ sâu nhất, you know, there's nothing as deepest rate. It's just highest rate. Has the highest rate of water usage. 88%. Close behind. Close behind. Rất là gần ở sau đó. Close behind. Accounting for field and okay, good, rất tốt. Okay, this is a good comparison. Đây là một cái sự so sánh tốt nè. So sánh kém hơn bao nhiêu? 4%, kém hơn 7% gì đó. Tương xứng, rất tốt, very good. Very good comparison. Following by, is it followed by or following by? Được theo sau bởi nha. It's followed by. But what is followed by what? When you are in a new sentence now, cái gì được theo sau bởi cái gì? They are followed by. Chúng được theo sau bởi. Chúng được theo sau bởi. They are followed by both of those in South America. Which is what do you mean both of those in South America? Theo sau cả hai cái chúng. Theo sau hai cái bên trên này là cái Nam Mỹ với cái tỷ trọng dành cho agriculture use là 71%, đúng không? Ý em là vậy, phải không? Is that what you mean? Okay, following by both. Okay. Following both of those, South America has a significant proportion of agriculture use at 71%. Theo sau cả hai cái đó, phải following both of those, Nam Mỹ có một cái tỷ trọng đáng kể về sử dụng trong nông nghiệp, phải ở con số 71%. Following both of those, comma, North South America has a significant proportion of agricultural use, and then comma, you put a number there at 71%. Yes. In addition, the two last and lowest ones are, thêm vào đó hai cái cuối cùng và hai cái cuối cùng và cũng là cái thấp nhất. The two last and lowest ones. Wait. Here you're starting a new paragraph and you say Central Asia has the highest rate of water usage. For what? Cái chỗ này em đã nêu ra là Trung Á có cái mức độ cao nhất về sử dụng nước, nhưng mà cho cái gì mới được chứ. Ngay cái câu đầu tiên của cái đoạn nó phải rõ ràng là sử dụng cho cái gì nha. In the first sentence of a paragraph, you must make clear, everything must be extremely clear.
What is the water used for? For agriculture. Yeah, for agriculture. Okay, that. Exactly. Be careful. Cái câu đầu tiên là mọi thứ nó phải rõ ràng, thật là rõ ràng nha. Rồi mấy câu sau đó mới refer, mới nhắc lại, tham chiếu nhắc lại cái thứ được. The first sentence, everything must be clear. And the other sentences, you can use referring to a noun. Dùng tham chiếu nhắc lại bằng cái từ nào đó cũng được. Nhưng mà câu đầu tiên phải rõ ràng. You do not need to capitalize this. Không cần phải viết hoa cái này. North America and Europe. Khi mình nêu ra hai thứ thì mình nêu dùng chữ and ở giữa. Nêu ra ba thứ thì làm thứ đầu tiên phẩy, thứ hai and, thứ ba. Remember, when you mention two things, you must have and in between, okay? Not a comma. Yes. When you have three things, then the first thing, comma, the second thing, and the third thing. Okay. With the percentages. Với tỷ trọng, với tỷ lệ phần trăm của xấp xỉ bao nhiêu đó? With the percentages of approximately 2/5, 2/5 hả? With approximately 2/5. We don't say 2/5%. We say 2/5 or 40%. Người ta nói là 2/5 hết, hoặc là 40%. Không có 2/5% nha. Yes. Nhưng mà 2/5 của cái gì mới được chứ, 2/5 của cái gì mới được chứ. 2/5 of what? 2/5 Of the total water used, right? Của tổng số lượng nước sử dụng. Right? Nhưng mà nếu mà em ghi như vậy nó so le, nó không có đúng cái định dạng. Một cái là phần trăm, một cái là tỷ lệ 2/5. Nó lại so le, nó không có đúng cấu trúc song song, parallel structure. You know what parallel structure is, right? Cấu trúc song song tức là bây giờ nếu mà có hai cái vế trong một cái câu thì một vế dùng danh từ, một vế kia phải dùng danh từ luôn, hoặc là vế kia dùng động từ, vế kia dùng động từ luôn, hoặc là cái dạng của nó phải giống nhau ở hai bên chữ và đó, để cho nó không bị so le. Nó gọi là cấu trúc song song á. Parallel structure means like in a two part of the clause. If you use a noun here, you have to use a noun there. Or if you use a verb there, you have to use a verb there. Or if you use percent here, you have to use percent there. So it will match each other, you know. It must match each other. Nó phải match nhau, nó phải tương xứng với nhau, cái định dạng. Nhưng mà em ghi đây là tỷ lệ phần trăm, thì mà chỗ này em ghi phân số đâu được. But you mentioned percentages here, and here you mentioned ratio. Not good. So you have to say with the ratios here to make sense, you know. Mình phải ghi là phân số ở đây cho nó make sense, nó mới nghe có hợp lý được. Approximately 2/5 and almost a third of what? Nhưng mà là phân số thì phân số của cái gì, 2/5 của cái gì, 1/3 của cái gì nữa. 2/5 and almost a third of their total water usage, của cái tổng lượng nước sử dụng của chúng, of their total water usage. Okay. Yes. Đó, các bạn thấy không? Tiếng Anh
mọi thứ nó rất là logic và nó rõ ràng ra luôn nha, chứ không phải không phải tiếng Việt đâu nha. The logic in writing IELTS is really, really clear. And everything must be clear. But never mind, this is the first essay that you do, so it's okay to make a lot of mistakes, then you learn from it. Bài đầu tiên của các bạn làm viết essay, các bạn dù là coi những video để sửa bài rồi và coi video hướng dẫn rồi, thì các bạn vẫn đương nhiên chắc chắn sẽ phạm phải nhiều lỗi, nhưng mà đương nhiên mình học được từ những cái lỗi đó thì mình sẽ cải thiện được thôi. Of course, I know that you watched the instruction video that I did, and I also know that you watched the correction of writing videos from other classes, but you still make a lot of mistakes, of course, because this is your first essay. But then you learn from it and you improve it. Okay, with regards to domestic use, khi mà với sự mà cân nhắc về cái domestic use, the rate of water use, and okay, this is a noun form, this is a verb form, so it's good. Not counted as repetition of the same word in the same sentence. Một cái là dạng động từ, một cái là dạng danh từ use, cho nên không bị tính như lặp từ trong cùng một câu. Not repetition in the same sentence. Which is the bottom of all? Tỷ trọng của nước được sử dụng ở hai vùng này thì nó giống nhau thôi, chứ không cần phải có cùng cái tỷ trọng từ 7% được. Okay, so I think the rate of water used in this and this. Because you are talking about two regions, so the rates. Nói về hai vùng mà. The rates of water use. I think it's better to say the ratios of water use. Sorry, ratio without S. Ratio không đếm được. If I remember, ratio is uncountable. The ratio of water use in Central Asia, South Asia, are similar, or is similar. Tỷ trọng nước sử dụng cho hai vùng này thì giống nhau, phải với 7%. It's similar, and then comma. Cái chỗ này có dấu phẩy và đằng sau đó có cái gì đó thì cái khúc này nó sẽ là một cái thông tin phụ thêm thôi. So when you put a comma here, all the information after that will be extra information, not the main information. It's like, you know, relative clause, indefinite relative clauses, you know. Nó cũng giống như là câu mệnh đề quan hệ không xác định vậy đó. Sau dấu phẩy thường là mệnh đề quan hệ không xác định và nó sẽ là thông tin phụ thêm thôi, không phải là thông tin chính. After the comma, the indefinite relative clauses will give extra information only, not the main information. Yes. Okay.
It's similar with 7%, which is the bottom wall. Africa comes next. Oh, okay. Châu Phi đến tiếp tục. Comes next là cái tiếp tục. Africa comes next with a 3% increase. Với một cái sự gia tăng 3%. Almost the same. Instead of saying the same là một cái từ có ban điểm rất kém, 4 chấm 3 chấm thôi. Remember, the same is basically spoken language, and also it's lower bands for words. It's not formal. Cái từ the same nó là cái từ mà dùng văn nói không chỉnh trọng, và nó cũng là cái bàn điểm thấp hơn nữa. Cho nên how can we replace that? Mình thay bằng cách nào? Almost identical. Identical means they are similar. Identical là nó gần giống y chóc, y chang nhau luôn á. Almost identical and only. Với chỉ có cái sự khác nhau 2%. With only a 2% difference. Với chỉ có một nè, sự khác biệt 2% thôi. With only a 2% difference. Okay. Okay. And then what? The highest in this term is mấy cái câu này giống như cảm giác nó không có kết nối nhau các bạn. The feelings like these sentences are not really linked together. How can we improve it? By putting extra linking words. Mình cải thiện chúng bằng cách thêm từ nối thế nào nè? Miss Nhung? How can we improve them by putting extra linking words? In addition. Next. Yes. In addition, we use here already. So Yeah. No idea about this. okay. So moreover, thêm vào đó. Yeah, moreover. Yeah, forget. Yeah. Besides. Because this term refer to water consumption or something. Because this term stand for domestic use. Cái chữ this term này là nó nhắc lại cái sự sử dụng trong nhà, domestic use. Besides that. Cái này là ý cuối đúng không? Cho nên là cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng. Last but not least. Yes. This is the last sentence, isn't it? Last idea. So last but not least. Yeah. The highest in this term is South Africa with nearly a fifth. Yes. Các bạn phải để ý là những câu á, nó có cái mối quan hệ với nhau như anh em vậy đó. Nó giống như trong một cái tập thể, mọi người đều có liên hệ, đều có ảnh hưởng đến nhau nha, chứ không phải là mỗi câu nó riêng biệt ra đâu. Cái chỗ này chẳng hạn, tại sao cái ở fifth này nó ổn? Tại không thêm là ở fifth của cái gì. Trong khi đó những câu làm trước này phải có cái phải có một cái gì đó, ví dụ như là 7% của cái gì đó, của tổng lượng nước tiêu thụ. Tại vì cái chỗ này ở fifth này
Hồi trước đây các bạn đã nêu rõ là domestic use, tổng lượng nước gì đó. Cho nên cái chỗ này, cái câu cuối cùng này 1/5 là người ta biết 1/5 của cái gì rồi. Xong người ta đọc hết nguyên đống này. Đó là lý do cái vị trí của cái câu nó cũng quan trọng đó nha. Vị trí nằm ở đâu? Đầu đoạn, giữa đoạn, cuối đoạn. Basically, what I was trying to say is that the position of the sentences are important. Is it at the beginning, the middle, or the end? Here, I say the highest in this term. Basically, it's domestic use. So everything has been said before in this paragraph. So when I say the highest in this term is South America with nearly a fifth, I would not ask a fifth of what, because in the previous sentences, people will understand that it's a fifth of the total water use. You understand, right? So the position of the sentence, the relationship between them are very important. And that is what you must learn slowly, gradually. You will learn it, don't worry. Vị trí của câu nó quan trọng trong đoạn lắm nha. Ví dụ câu đầu tiên lúc nào phải rõ ràng hết ra. The first sentence in the paragraph must be clear because it's a leading sentence. Nó là câu dẫn đầu của cả đoạn. Nó phải rõ ràng ra. Các câu khác có thể nhắc lại, tham chiếu nhắc lại được, hoặc là có thể thiếu cái này thiếu cái kia, người ta vẫn hiểu. The other sentences in the paragraph, it can be like, okay, referring to something has been said before, or sometimes if you do not say everything clearly, people can still understand it. Okay, now, I think that's the end. Any question, please? Các bạn câu hỏi gì không? Any question, class? Dạ không. Are you sure? Yeah. You still making a lot of mistakes, Mr. Young. You still make a lot of mistakes. Yeah, I know. And Mr. Yến, you need to work on your logic. Tiến cần phải kiểm tra lại cái logic của em, nó không chính xác nha. Em so sánh nhiều cái không chính xác. Cái sự chính xác của em cần phải được trau dồi hả em? Với lại nhiều khi em viết ra nó lãng mạn quá, hoặc là nó không có rõ ràng cái kết nối giữa các câu với lại các ý trong câu nữa cơ. Tiến, your way of writing it's so romantic. It's not so logical. Remember, task 1 writing you need to be logical. Nhớ nha, task 1 writing bắt buộc là không được lãng mạn, bắt buộc là phải bằng tường thuật mà, nó phải rõ ràng về logic các thứ. Alright, and Miss Nhung, well, you are trying your best. I know, but there's just a few rules you need to know. It's fine. Em chỉ cần nhớ một vài cái luật này nọ thôi, xong từ từ sẽ quen. It's okay. And Mr. Hoan, well, you are having COVID, so you're missing out on this. But anyway, you will join in the other writing classes anyway. Hoàn sẽ ổn thôi. Hoàn bị Covid thì em bị mất cái bài hôm nay, thì mấy bài hôm sau mấy bạn giúp Hoàn nhé. Anyway, I think that's it, right? Okay, I'll end the video here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.